Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 1, sau khi Lâm Động đi tới Đan Hà, anh ấy đã ngay lập tức đánh bại Đồng Xuyên để thị uy sức mạnh trước toàn bộ người trong thiên điện. Đến đây, trước sự mạnh mẽ của đối thủ, Đồng Xuyên cũng phải chấp nhận thất bại và công nhận Lâm Động hoàn toàn xứng đáng nhận Đan Hà quán đỉnh. Đúng lúc này, Ngộ Đạo và điện chủ Hoang Điện Trần Chân xuất hiện, tất cả đệ tử trên bình đài lập tức chắp quyền hành lễ. Còn Ngộ Đạo vừa đáp xuống, ông liền mỉm cười nói Lâm Động chuẩn bị cho Đan Hà quán đỉnh, đồng thời giới thiệu Trần Chân với anh ấy. Đáp lại, Lâm Động liền chắp quyền hành lễ, quan sát nhanh, anh ấy thấy vị lão nhân kia tu vi ước chừng đã đạt tới sinh huyền cảnh đại thành. Còn vị điện chủ Trần Chân, ông nhìn Lâm Động rồi cười nói, từ nay về sau, ngươi chính là đệ tử chân truyền của Hoang Điện, nơi đây là nhà của ngươi. Nói rồi, ông liền dặn dò Lâm Động thêm một chút, sau đó, ông cùng với Ngộ Đạo liền dẫn theo Lâm Động bay thẳng vào trong dòng nước dưới hồ. Ngay khi cả ba đi xuống, Trần Chân liền ném cho Lâm Động một viên ngọc kim sắc và dặn dò hắn bóp nát nó khi không thể chịu đựng được nữa. Còn Ngộ Đạo, ông vung tay, nhất thời dưới đáy hồ liền hiện lên một cỗ lốc xoáy. Nhìn nó, Lâm Động gật nhẹ đầu với hai người kia, rồi tiến thẳng vào trung tâm. Nhìn bóng dáng kia rời đi, Ngộ Đạo cùng Trần Chân trao đổi một chút, rồi cũng phóng người đi biến mất khỏi Đan Hà. Còn Lâm Động dọc theo con đường lốc xoáy, anh ấy nhanh chóng lao xuống, nơi có ánh kim quang dần trở nên sáng ngời. Hắn nhận ra, kim quang kia chính là niết bàn kim khí, thế nhưng càng đi xuống, áp lực dưới nước lại càng lúc càng lớn, khiến Lâm Động phải cố gắng chịu đựng. Cuối cùng, trải qua một hồi cố gắng, anh ấy rốt cuộc cũng tới được dưới đáy Đan Hà. Đến đây, Lâm Động lập tức xếp bằng ngồi xuống, kết ấn và bắt đầu hấp thu năng lượng. Nhất thời, từng luồng ánh sáng tỏa ra rồi liền đi vào trong cơ thể. Tuy nhiên, những thứ tốt kia Lâm Động muốn lấy hết không chừa lại gì, bởi vậy ngay lập tức anh ấy liền dùng ra khả năng thôn phệ mà hấp thu nhiều hơn. Nhất thời, dòng nước dưới đáy Đan Hà theo đó mà trở nên sôi sục, còn Lâm Động dùng lân giáp bao phủ lấy cơ thể, anh ấy cứ thế yên lặng hấp thu. Dần dần, cơ thể hắn được cường hóa từ trong ra ngoài, nguyên lực cũng trở nên hùng hậu hơn, thậm chí trong đan điền thanh long khí cũng ngày một lớn. Thời gian trôi qua, đến ngày thứ 5, Đan Hà trở nên náo nhiệt, các đệ tử Hoang Điện và các điện khác đều đến để theo dõi vì Lâm Động. Theo lời bàn tán, cho dù là Ưng Tiếu Tiếu, kỷ lục cũng chỉ là 8 ngày mà thôi, bởi thế mà đến ngày thứ 7, mọi người đã sục sôi. Sang ngày thứ 8, Lâm Động vẫn chưa đi ra, nhất thời, khắp nơi đều xôi trào, Ứng Hoan Hoan, vì vậy cũng truyền tin cho tỷ tỷ là Ưng Tiếu Tiếu tới xem thử. Nghe đến đây, Ưng Tiếu Tiếu cũng giật mình kinh ngạc, cô ta tiết lộ, rất lâu về trước, chỉ có một người là Chu Thông đã kiên trì được 13 ngày. Thế nhưng, người này không phải chịu đựng mà là hấp thu hết toàn bộ niết bàn khí ở dưới Đan Hà rồi mới chịu lên. Và quả nhiên, có rất nhiều người chung suy nghĩ, ở tại Đan Hà, một người lên tiếng kinh ngạc nói: đạo tông của chúng ta lẽ nào lại có thể xuất hiện thêm một Chu Thông nữa sao? Lời vừa dứt, mọi người lại tiếp tục quan sát. 11 ngày đã trôi qua kể từ khi Lâm Động tiến vào đáy Đan Hà, nơi đây vẫn tối tăm và tĩnh mịch, chỉ còn mỗi Lâm Động lặng yên hấp thu. Cuối cùng, trong đan điền một chiếc vòng vàng xuất hiện, Lâm Động liền đặt tên cho nó là Long Nguyên Luân, uy lực còn mạnh hơn cả Hắc Long ấn. Đến đây, Lâm Động cũng đạt tới tứ nguyên niết bàn đỉnh phong, tiếp theo chính là đột phá ngũ nguyên niết bàn. Rất nhanh, dùng thôn phệ tổ phù, anh ấy lập tức hấp thu năng lượng một cách cuồng bạo, chớp mắt, niết bàn kiếp lần thứ 5 xuất hiện dưới Đan Hà. Ngay lập tức, dị động liền khiến nơi đây sôi trào, tất cả cường giả cùng những người mạnh mẽ nhất cũng phải kinh ngạc. Còn dưới Đan Hà, Lâm Động vô cùng mạnh mẽ, cho dù lôi điện có đánh xuống, hắn ta cứ như mình đồng ra sắt hứng chịu toàn bộ. Dần dần, dị tượng trên mặt nước thu nhỏ lại, một đạo kim quang rực rỡ đột nhiên vọt ra, phóng thẳng lên bầu trời. Trong kim quang, chỉ thấy Lâm Động người đầy lôi điện hiện ra, rồi ngẩng mặt gào lớn, tiếng gào xen lẫn nguyên thần khí hùng hậu bạo phát. Cảm nhận được năng lượng ấy, những thiên tài trẻ tuổi mạnh nhất ở đây cũng phải kinh ngạc, cho dù là họ cũng không thể so sánh. Phía xa, Ứng Hoan Hoan phụng phịu nói, chỉ là Đan Hà quán đỉnh mà thôi, có bản lĩnh thì lĩnh ngộ được Đại Hoang Vu Kinh đi. Nói rồi, Ứng Hoan Hoan xoay người rời đi, đứng trên cao, Lâm Động thấy hình bóng nữ nhân nổi bật ấy thì khẽ lẩm bẩm nói, Đại Hoang Vu Kinh, ta nhất định phải lĩnh ngộ được. Nói rồi, thân hình anh ấy liền phóng xuống phía dưới trước sự mừng rỡ của mọi người. Thế nhưng, Mạc Lăng lại nói cho anh ấy biết Tiểu Yêu và Tiểu Viêm đã rời đi, khi đi, Tiểu Điêu có để lại một đạo ấn ký. Cầm lấy nó, hư ảnh Tiểu Điêu liền hiện ra nói, Lâm Động, ta đưa Tiểu Viêm đi trước, đợi khi Tiểu Viêm đã tu luyện xong, ta sẽ đưa hắn quay lại. Ta để lại dấu ấn yêu linh lại trong cơ thể ngươi, sau này có việc cần thì ta sẽ trực tiếp liên lạc, nếu ngươi gặp chuyện thì cứ phá vỡ dấu ấn yêu linh, ta sẽ trở về. Dứt lời, thanh âm kia dần tan đi, hư ảnh của Tiểu Điêu cũng dần tan biến, cuối cùng hóa thành một đạo kim quang, nhập vào trong thân thể Lâm Động. Nhìn bóng ảnh kia biến mất, Lâm Động khẽ hít sâu một hơi. Đến đây thì hết tập 2/7. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.